khao khát, ai cũng kiếm tìm. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, hạnh phúc có thực sự miễn phí? Để có được niềm vui, chúng ta đã đánh đổi những gì? Có những nụ cười che giấu nỗi đau, có những thành công phải trả bằng sự cô đơn, có những khoảnh khắc hạnh phúc thoáng qua, nhưng phía sau là khoảng trống trĩu nặng trong lòng. Bởi lẽ không có thứ ánh sáng nào mà không đi kèm với bóng tối. Hạnh phúc không đơn thuần chỉ là cảm giác thăng hoa, mà còn là những mất mát ta chấp nhận, những vết thương ta học cách vượt qua. Vậy, cái giá thực sự của hạnh phúc là gì? Và liệu có đáng để ta theo đuổi đến cùng? Hãy cùng khám phá góc khuất phía sau niềm. Người ta thường mải mê chạy theo hạnh phúc, nhưng ít ai tự hỏi, hạnh phúc có thực sự trọn vẹn? Trong ánh sáng rực rỡ của niềm vui, luôn có những khoảng tối mà không phải ai cũng nhận ra. Có những nụ cười, giấu sau đó là sự mỏi mệt. Có những khoảnh khắc hạnh phúc thoáng qua, nhưng phía sau lại là một khoảng trống vô định. Chúng ta khao khát hạnh phúc, nhưng càng nắm chặt, nó lại càng dễ tan biến. Hạnh phúc giống như những cánh hoa mềm mại, nếu siết quá mạnh, những cánh hoa mong manh sẽ vỡ nát trong tay. Một số người dành cả đời để theo đuổi hạnh phúc, nhưng rồi họ nhận ra thứ họ có được chỉ là những khoảnh khắc thoáng qua, còn lại chỉ là sự hụt hẫng. Có một sự thật ít ai nhận ra, hạnh phúc không hoàn toàn miễn phí. Đằng sau mỗi niềm vui là một sự đánh đổi. Khi có được thứ này, ta buộc phải mất đi thứ khác. Để có sự nghiệp vững chắc, ta phải hy sinh những buổi tối yên bình bên gia đình. Để theo đuổi đam mê, ta phải chấp nhận cô đơn. Để đạt đến thành công, ta phải đánh đổi những giấc ngủ, những giây phút thảnh thơi. Càng đi xa trên hành trình tìm kiếm hạnh phúc, ta càng nhận ra không có gì là trọn vẹn, không có gì là mãi mãi. Có những niềm vui kéo theo áp lực. Khi ta có tất cả, ta lại sợ mất đi. Người thành công sợ thất bại, người giàu có sợ nghèo khó, người hạnh phúc sợ một ngày đau thương ập đến. Khi đã nếm trải hạnh phúc, ta lại trở nên mong manh hơn trước bất kỳ mất mát nào. Vậy nên, có những người sau khi chạm tay vào giấc mơ của mình lại bất giác cảm thấy trống rỗng. Họ không còn cảm giác vui vẻ như họ từng nghĩ, mà chỉ có một nỗi sợ hãi vô hình, sợ mất đi những gì đã có. Những niềm vui cũng có thể trở thành cái bẫy. Khi quá quen với những khoảnh khắc thăng hoa, ta dễ rơi vào trạng thái nghiện cảm giác hạnh phúc, luôn muốn nhiều hơn nữa. Người ta tìm đến những cuộc vui thâu đêm, những thú vui vật chất, những thành tựu mới. Nhưng càng tìm kiếm, ta lại càng cảm thấy không đủ. Niềm vui hôm qua không còn đủ thỏa mãn cho hôm nay. Cứ như vậy, ta vô thức biến mình thành kẻ chạy trốn, chạy mãi về phía trước mà không bao giờ cảm thấy trọn vẹn. Có đôi khi, hạnh phúc đi kèm với sự cô đơn. Bạn đã từng thấy ai đó đứng trên đỉnh cao, nhưng trong lòng lại trống rỗng chưa? Khi ta đạt được những điều mà người khác không thể, ta vô tình trở nên lạc lõng. Có những giấc mơ chỉ có thể đi một mình, có những thành công không thể chia sẻ cùng ai. Và rồi, khi niềm vui qua đi, ta giật mình nhận ra xung quanh chẳng còn ai bên cạnh. Thế nhưng, dù hạnh phúc có mặt tối, điều đó không có nghĩa là ta nên từ bỏ nó. Bởi lẽ, hạnh phúc thực sự không phải là đạt được tất cả, mà là biết đủ với những gì đang có. Khi ta ngừng tìm kiếm những điều quá xa xôi, ta mới thấy rằng hạnh phúc thật ra luôn ở ngay đây. Trong ánh hoàng hôn cuối ngày, trong tiếng cười của những người thân yêu, trong những khoảnh khắc bình dị nhưng ấm áp. Hạnh phúc không phải là thứ ta có thể nắm giữ mãi mãi, nhưng nếu ta biết trân trọng hiện tại, ta sẽ không còn lo lắng về những gì sẽ mất đi. Bởi vì hạnh phúc không nằm ở tương lai hay quá khứ, mà nằm ngay trong khoảnh khắc này nếu ta biết cách tận hưởng. Một ngày nọ, có một chàng thanh niên trẻ tìm đến một vị thiền sư với khuôn mặt tràn đầy hạnh phúc. Anh kể rằng mình vừa đạt được thành công lớn trong công việc, có một tình yêu đẹp và cuộc sống dường như hoàn hảo. Anh nói với vị thiền sư: "Thưa thầy, con chưa bao giờ cảm thấy hạnh phúc như lúc này. Mọi thứ con muốn, con đều có được. Đây có phải là đỉnh cao của hạnh phúc không?" Vị thiền sư mỉm cười, rót cho chàng thanh niên một tách trà rồi nhẹ nhàng hỏi: "Con đã từng thấy một ngọn nến chưa?" Chàng thanh niên gật đầu, có chút bối rối trước câu hỏi không liên quan này. Thiền sư tiếp tục: "Khi ngọn nến cháy sáng, nó đem lại ánh sáng rực rỡ trong đêm tối. Nhưng con có nhận ra rằng khi nó sáng lên, chính nó cũng đang dần bị đốt cháy không?" Chàng thanh niên lặng người,
Vị thiền sư nhìn anh rồi nói: hạnh phúc của con cũng giống như ngọn nến kia. Ánh sáng của nó rực rỡ, nhưng con có nhận ra cái giá mà nó phải trả không? Mọi niềm vui trên đời đều có mặt tối, và nếu không nhận ra điều đó, con sẽ dễ dàng đánh mất nó trong khoảnh khắc con không ngờ nhất. Chàng thanh niên trầm tư. Anh chưa bao giờ nghĩ về điều này. Trong tâm trí anh, hạnh phúc chỉ đơn giản là đạt được những điều mình mong muốn, nhưng chưa từng nghĩ đến cái giá mà mình phải trả. Thiền sư chậm rãi nói: con có biết tại sao nhiều người khi đạt được hạnh phúc rồi lại trở nên lo sợ không? Khi con có một thứ gì đó quý giá, con bắt đầu sợ mất nó. Khi con yêu ai đó thật nhiều, con bắt đầu sợ một ngày họ rời xa. Khi con đứng trên đỉnh cao, con sợ một ngày mình sẽ rơi xuống. Đó chính là mặt tối của niềm vui mà ít ai nhận ra. Khi con càng hạnh phúc, con càng dễ bị ràng buộc bởi chính niềm vui đó. Chàng thanh niên cúi đầu, lòng anh bắt đầu dấy lên một nỗi bất an. Quả thật, khi nghĩ về tình yêu của mình, anh chợt thấy lo sợ. Liệu có ngày nào đó nó sẽ phai nhạt? Khi nghĩ về công việc, anh chợt nhận ra rằng để giữ được thành công, anh phải đánh đổi rất nhiều thứ. Thiền sư nhìn thấy sự biến đổi trong ánh mắt của chàng thanh niên, nhẹ nhàng nói: con không cần phải từ bỏ hạnh phúc, nhưng hãy hiểu rằng hạnh phúc không phải là thứ gì đó bền vững. Nó đến rồi đi như những con sóng ngoài biển khơi. Nếu con bám víu vào nó, con sẽ đau khổ khi nó tan biến. Nhưng nếu con biết tận hưởng niềm vui một cách tự nhiên, không níu kéo, không ràng buộc, con sẽ luôn cảm thấy an yên, ngay cả khi niềm vui không còn. Chàng thanh niên lặng im hồi lâu, rồi cúi đầu cảm tạ vị thiền sư. Từ ngày hôm đó, anh không còn quá lo lắng về việc giữ chặt hạnh phúc nữa. Anh học cách tận hưởng nó trọn vẹn. Khi nó đến và khi nó rời đi, anh chấp nhận như một phần tự nhiên của cuộc sống. Và nhờ vậy, anh không còn bị mặt tối của niềm vui ám. Cái giá của hạnh phúc đánh đổi gì để có được niềm vui? Ở một ngôi làng nhỏ bên bờ sông, có một chàng trai trẻ tên là Akira. Anh sinh ra trong một gia đình nghèo khó. Từ nhỏ đã phải làm lụng vất vả để mưu sinh. Nhưng Akira luôn nuôi dưỡng một ước mơ trở thành người giàu có và được tôn trọng. Mỗi ngày, anh làm việc từ sáng sớm đến tối mịt, tích góp từng đồng xu nhỏ. Sau nhiều năm lao động không ngừng nghỉ, anh đã gây dựng được một sự nghiệp đáng nể. Akira sở hữu những cánh đồng rộng lớn, một ngôi nhà khang trang và được cả làng kính nể. Anh đã đạt được hạnh phúc mà mình từng ao ước. Thế nhưng, một ngày nọ, khi ngồi bên cửa sổ nhìn ra cánh đồng bát ngát của mình, Akira chợt cảm thấy một sự trống rỗng lạ thường. Anh nhớ lại những ngày còn nhỏ, khi không có gì trong tay, nhưng lại có những giây phút vô tư cười bên lũ bạn. Bây giờ, anh có tất cả, nhưng lại không còn những người bạn thân thiết bên cạnh. Anh nhận ra rằng, để có được thành công, anh đã đánh đổi rất nhiều thứ. Đánh đổi tuổi trẻ để lao động không ngừng, đánh đổi sự vô tư để đổi lấy trách nhiệm và áp lực, đánh đổi những mối quan hệ thân tình để theo đuổi tham vọng. Akira nhận ra rằng hạnh phúc không miễn phí. Nó luôn đi kèm với một cái giá nào đó, đôi khi là những thứ mà ta không nhận ra cho đến khi đã quá muộn. Bài học từ câu chuyện của Akira, cái giá của tiền bạc, có câu nói: tiền có thể mua được một chiếc giường êm ái, nhưng không mua được giấc ngủ ngon. Akira có thể mua được tất cả những gì anh muốn, nhưng anh không thể mua lại những tháng ngày vô tư của tuổi trẻ. Cái giá của thành công, Đức Phật từng dạy: dục vọng như nước biển, càng uống càng khát. Khi theo đuổi thành công, con người ta thường không có điểm dừng. Akira cứ lao vào kiếm tiền mà không nhận ra rằng mỗi thành công đều đi kèm với áp lực, lo toan và mất mát. Cái giá của tình yêu và các mối quan hệ trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy: sở hữu càng nhiều, đau khổ càng lớn. Vì vậy, người trí biết đủ là người giàu có nhất. Khi quá mải mê với công danh, Akira không còn thời gian cho những người thân yêu. Đến khi có tất cả, anh mới nhận ra rằng mình đã đánh mất tình cảm chân thành từ những người xung quanh. Vậy, chúng ta có thể làm gì? Câu chuyện của Akira nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều hơn, mà từ việc biết đủ và trân trọng những gì đang có. Đừng quá lao vào thành công mà quên đi những giá trị thực sự của cuộc sống: tình thân, sức khỏe, sự bình yên trong tâm hồn. Học cách cân bằng giữa tham vọng và sự an nhiên.
Hạnh phúc không miễn phí, nhưng nếu ta biết lựa chọn khôn ngoan, ta sẽ không phải đánh đổi những điều quý giá nhất trong đời. Cuộc sống là một dòng chảy không ngừng, và cảm xúc con người chính là những con sóng vỗ lên mặt nước ấy. Có những ngày lòng ta phẳng lặng như hồ thu, có những ngày lại cuộn trào như biển động. Cảm xúc là thứ khiến con người ta vui vẻ, hạnh phúc, nhưng cũng chính là thứ có thể dìm ta xuống vực sâu của khổ đau và tuyệt vọng. Hiểu rõ bản chất của cảm xúc chính là hiểu rõ chính mình, bởi mọi suy nghĩ, hành động và số phận của ta đều bị chi phối bởi thế giới nội tâm. Mỗi con người sinh ra đều mang trong mình một trái tim biết rung động. Khi gặp điều vui, ta cười. Khi gặp điều buồn, ta khóc. Khi được yêu thương, ta thấy hạnh phúc. Khi bị phản bội, ta đau khổ. Cảm xúc đến một cách tự nhiên, như hơi thở, như dòng nước chảy. Nhưng mấy ai nhận ra rằng cảm xúc thực chất chỉ là những phản ứng thoáng qua của tâm trí. Niềm vui đến rồi đi, nỗi buồn rồi cũng phai nhạt. Ngay cả nỗi đau tưởng như kéo dài mãi mãi cũng dần lùi vào quá khứ. Nhưng chính vì quá bám víu vào cảm xúc, ta lại để chúng chi phối đời mình, để rồi quên mất rằng ta mới là chủ nhân thực sự của tâm hồn mình. Có những người luôn chạy theo niềm vui, mong muốn được hạnh phúc mãi mãi. Họ tìm kiếm những thứ khiến họ phấn khích. Họ theo đuổi danh vọng, tiền bạc, tình yêu, với hy vọng rằng chúng sẽ đem lại sự thỏa mãn dài lâu. Nhưng càng cố tìm kiếm, họ càng nhận ra rằng hạnh phúc không bao giờ trọn vẹn. Một thành công hôm nay có thể trở thành áp lực ngày mai. Một mối tình ngọt ngào có thể biến thành nỗi đau khi chia xa. Cuộc sống giống như một trò chơi đuổi bắt, khi ta cứ chạy mãi về phía trước mà không bao giờ chạm được vào thứ mình khao khát. Cũng có những người mãi chìm đắm trong đau khổ, để mặc cho những vết thương lòng bào mòn chính mình. Họ nhớ mãi một lời nói tổn thương, ôm lấy những nỗi buồn cũ kỹ và tự giam mình trong những cảm xúc tiêu cực. Nhưng có bao giờ họ tự hỏi, liệu nỗi đau có thực sự đến từ thế giới bên ngoài, hay chính là do họ tự tạo ra? Một cơn mưa rơi xuống có thể khiến người này buồn bã, nhưng lại làm người khác thấy thư thái. Một lời nói vô tâm có thể khiến ta tổn thương, nhưng nếu không chấp nhận, nó sẽ chẳng còn sức ảnh hưởng. Nỗi đau, xét cho cùng, không đến từ những gì xảy ra, mà đến từ cách ta nhìn nhận nó. Đức Phật từng dạy rằng mọi cảm xúc đều vô thường, giống như những đám mây trôi trên bầu trời. Chúng đến rồi đi, không có gì là mãi mãi. Nếu ta biết quan sát cảm xúc của mình mà không bám víu vào chúng, ta sẽ không còn bị chúng lôi kéo. Khi vui, hãy tận hưởng niềm vui, nhưng đừng quá lụy vào nó. Khi buồn, hãy để nỗi buồn trôi qua mà không xem nó là tất cả. Nếu hiểu được điều này, ta sẽ tìm thấy sự bình yên ngay trong những biến động của cuộc sống. Có một câu chuyện kể rằng một người đàn ông đến gặp một vị thiền sư và nói: "Con luôn cảm thấy bất an. Khi con vui, con lại lo sợ niềm vui ấy sẽ biến mất. Khi con buồn, con lại muốn nhanh chóng thoát khỏi nỗi buồn. Làm sao để con có thể sống mà không bị cảm xúc làm khổ?" Vị thiền sư mỉm cười, đưa cho ông ta một tách trà và nói: "Hãy cầm tách trà này thật chặt." Người đàn ông làm theo, nhưng ngay lập tức cảm thấy khó chịu vì hơi nóng từ tách trà làm bỏng tay mình. Thiền sư nói: "Cảm xúc cũng như tách trà nóng này. Nếu con cầm nó quá chặt, con sẽ bị bỏng. Nếu con buông ra một chút, con có thể thưởng thức nó mà không bị tổn thương." Người đàn ông chợt nhận ra rằng vấn đề không nằm ở tách trà, mà nằm ở cách anh ta cầm nó. Cuộc sống cũng như vậy. Nếu ta bám víu vào những cảm xúc của mình quá mức, chúng sẽ trở thành gánh nặng. Nhưng nếu ta biết cách chấp nhận chúng, quan sát chúng mà không để chúng chi phối, ta sẽ tìm thấy sự tự do trong tâm hồn. Một cơn gió đến rồi đi, một đám mây bay qua bầu trời, một con sóng vỗ vào bờ cát rồi tan biến. Cảm xúc cũng vậy, chỉ là những dòng chảy tạm thời, không có gì là mãi mãi. Khi hiểu được điều này, ta sẽ không còn quá vui mừng khi hạnh phúc đến, cũng không quá đau khổ khi buồn bã ập đến. Ta sẽ sống một cách trọn vẹn, nhưng không để cảm xúc làm chủ mình. Hạnh phúc thực sự không phải là một trạng thái cảm xúc kéo dài mãi mãi, mà là sự an nhiên trong tâm trí. Nó không phải là sự vắng mặt của đau khổ, mà là khả năng đối diện với mọi cung bậc cảm xúc mà không bị chúng chi phối. Khi ta không còn bị cuốn theo những biến động của tâm hồn,
ta sẽ cảm nhận được một niềm an vui sâu sắc. Một niềm vui không phụ thuộc vào bất cứ điều gì bên ngoài, mà đến từ sự hiểu biết và chấp nhận chính mình. Có một bài kệ của Đức Phật nói rằng, tâm như dòng nước, nếu tĩnh lặng thì trong suốt, nếu xao động thì mờ đục. Người trí tuệ không để cảm xúc khuấy động tâm mình, như mặt hồ không bị gió làm lay động. Khi ta hiểu rõ bản chất của cảm xúc, ta sẽ không còn bị chúng làm chủ, mà ngược lại, ta sẽ làm chủ được chính mình. Và đó chính là bí mật lớn nhất của cuộc sống. Con người sinh ra đã mang trong mình một nỗi khát khao vô tận, khát khao hạnh phúc. Từ thuở ấu thơ, ta đã học cách mỉm cười khi được yêu thương, bật khóc khi cảm thấy cô đơn. Khi lớn lên, ta lại tiếp tục hành trình kiếm niềm vui qua những thành tựu, danh vọng, tình yêu và tiền bạc. Nhưng đã bao giờ ta tự hỏi, hạnh phúc thực sự là gì và tại sao ta luôn theo đuổi nó? Dù đôi khi cái giá phải trả lại là đau khổ, hạnh phúc là thứ mong manh, như một cơn gió lướt qua kẽ tay, như một ánh sáng nhạt dần trong hoàng hôn. Có lúc ta tưởng rằng mình đã nắm chặt được nó, nhưng rồi chỉ trong chớp mắt, nó lại vụt đi. Một chiếc xe mới mua rồi cũng cũ đi. Một mối tình nồng cháy rồi cũng phai nhạt. Một giấc mơ đẹp đến mấy rồi cũng chỉ là ký ức. Hạnh phúc giống như một ngọn lửa trong đêm đông, càng đến gần ta càng cảm thấy ấm áp, nhưng càng muốn giữ chặt ta lại càng sợ nó sẽ tắt. Có người dành cả đời để tìm kiếm sự giàu sang, tin rằng khi có đủ tiền bạc họ sẽ được bình yên. Nhưng khi đã có trong tay mọi thứ, họ lại lo lắng về việc mất đi. Có người đánh đổi tất cả để có được tình yêu, nhưng khi tình yêu không còn như thuở ban đầu, họ lại sống trong đau khổ và tiếc nuối. Có người luôn theo đuổi những thành tựu, nhưng khi đứng trên đỉnh cao, họ lại thấy trống rỗng, tự hỏi liệu đây có phải là hạnh phúc mà họ từng mong muốn. Đức Phật từng dạy rằng mọi đau khổ trên thế gian này đều bắt nguồn từ lòng tham. Ta luôn muốn có nhiều hơn, muốn giữ lại những khoảnh khắc đẹp mãi mãi, nhưng quên mất rằng cuộc đời là vô thường. Ta đau khổ không phải vì không có hạnh phúc, mà vì ta quá cố chấp với hạnh phúc. Ta muốn mọi thứ phải theo ý mình, muốn cảm xúc của ta luôn thăng hoa, nhưng thực tế lại không bao giờ diễn ra như vậy. Có một câu chuyện kể rằng một người đàn ông tìm đến một vị thiền sư và hỏi: làm sao để con có thể sống hạnh phúc mãi mãi? Vị thiền sư không trả lời ngay, mà dẫn anh ta ra ngoài, chỉ vào một con sông đang chảy xiết và nói: con có thể ngăn dòng sông này lại không? Người đàn ông lắc đầu. Thiền sư mỉm cười: cảm xúc cũng như dòng nước, nếu con cứ cố nắm giữ, con sẽ bị cuốn trôi. Nhưng nếu con học cách để nó chảy qua, con sẽ luôn được bình yên. Thật vậy, hạnh phúc không phải là một điểm đến, mà là một trạng thái của tâm hồn. Nếu ta đặt điều kiện cho hạnh phúc, rằng ta chỉ hạnh phúc khi đạt được một điều gì đó, khi có được một ai đó, thì ta sẽ luôn sống trong lo âu và bất an. Bởi cuộc đời này không bao giờ trọn vẹn theo ý ta. Nhưng nếu ta biết chấp nhận, biết bằng lòng với hiện tại, ta sẽ thấy hạnh phúc ở ngay trong những điều nhỏ bé nhất. Một buổi sáng bình yên, một tách trà ấm, một nụ cười hiền hậu từ người xa lạ. Có người từng hỏi, nếu không theo đuổi hạnh phúc, vậy cuộc sống có còn ý nghĩa không? Nhưng có lẽ câu hỏi đúng hơn nên là liệu ta có đang theo đuổi đúng thứ mang lại hạnh phúc thật sự không? Nhiều khi ta cứ mãi miết đi tìm hạnh phúc ở bên ngoài, mà quên mất rằng hạnh phúc không nằm ở vật chất, không nằm ở những gì ta có, mà nằm ở cách ta nhìn nhận cuộc sống. Một người sống trong ngôi nhà to lớn chưa chắc đã hạnh phúc hơn một người sống trong căn nhà nhỏ nhưng tràn ngập tiếng cười. Một người có mọi thứ trong tay chưa chắc đã thanh thản hơn một người biết trân trọng những gì mình đang có. Đức Phật từng nói, không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc, bởi hạnh phúc chính là con đường. Khi ta ngừng tìm kiếm một thứ hạnh phúc xa vời, khi ta buông bỏ những kỳ vọng và chấp niệm, ta sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn, an nhiên hơn. Ta sẽ hiểu rằng không cần phải đợi đến khi mọi thứ hoàn hảo mới có thể mỉm cười. Mỗi khoảnh khắc ta đang sống chính là một món quà. Chỉ cần ta biết đón nhận, ta sẽ không còn phải chạy theo hạnh phúc nữa, vì nó đã luôn ở đây, trong chính tâm hồn ta. Cuộc đời là một hành trình dài, nơi mỗi người đều phải trải qua những thăng trầm, được và mất, vui và buồn. Có những lúc ta cảm thấy mình thật may mắn khi đạt được điều mong muốn, nhưng cũng có những khi ta đau lòng vì mất đi những thứ quý giá.
Nhưng liệu có bao giờ ta tự hỏi điều gì thực sự là được và điều gì thật sự là mất? Và có khi nào những thứ ta cố gắng níu giữ lại chính là gánh nặng, còn những điều ta đánh mất lại giúp ta trưởng thành hơn? Có một câu chuyện kể rằng một chàng trai trẻ tìm đến một bậc thầy minh triết và hỏi: "Thưa thầy, làm sao để con có thể đạt được mọi thứ mà không phải mất đi điều gì?" Vị thầy già nhìn chàng trai và chỉ vào một cái cốc rỗng trước mặt: "Con hãy rót nước vào đây." Chàng trai làm theo, rót nước đầy chiếc cốc. Vị thầy lại bảo: "Bây giờ hãy đổ thêm nước nữa đi." Chàng trai lắc đầu, nhưng nước sẽ tràn ra mất. Vị thầy mỉm cười: "Cuộc đời cũng vậy. Nếu con cứ muốn nhận thêm mà không chịu buông bỏ, con sẽ không thể có thêm bất cứ điều gì. Để có được, trước tiên con phải học cách buông đi." Trong cuộc sống, ta thường nghĩ rằng được nghĩa là có trong tay những gì ta mong muốn: tiền bạc, tình yêu, sự nghiệp, danh vọng. Và mất là khi ta không thể giữ lại những điều ấy. Nhưng thực tế không đơn giản như vậy. Một người giàu có nhưng luôn lo lắng về tiền bạc, liệu có thực sự được không? Một người có địa vị cao nhưng không thể tìm thấy niềm vui, liệu có thực sự hạnh phúc? Đôi khi, những thứ ta nghĩ là được lại là nguyên nhân khiến ta đau khổ, còn những thứ ta nghĩ là mất lại là cơ hội để ta sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Có những người dành cả đời để theo đuổi sự nghiệp, để rồi khi nhìn lại, họ nhận ra rằng mình đã đánh mất gia đình, những giây phút bình yên, những khoảnh khắc đáng giá bên người thân yêu. Họ đạt được thành công, nhưng cái giá phải trả là những ngày cô đơn, những giấc ngủ không yên. Có những người chấp nhận đánh đổi tất cả vì tình yêu, nhưng đến khi mối quan hệ tan vỡ, họ mới hiểu rằng không phải tình yêu nào cũng đáng để giữ lại, không phải ai cũng thuộc về ta mãi mãi. Đức Phật từng dạy: trên đời này không có gì là của ta, tất cả chỉ là duyên hợp rồi tan. Hiểu được điều này, ta sẽ không còn bám víu vào những điều vô thường. Khi ta mất đi một thứ gì đó, có thể đó không phải là mất mát, mà là một sự chuyển hóa. Giống như khi một chiếc lá rơi xuống, đó không phải là kết thúc, mà là sự chuẩn bị cho một vòng đời mới. Khi một cánh cửa khép lại, có thể một cánh cửa khác đang mở ra, chỉ là ta chưa đủ bình tĩnh để nhận ra. Cuộc sống là một chuỗi những trao đổi. Để có được sức khỏe, ta phải biết từ bỏ những thói quen xấu. Để có được sự bình yên, ta phải học cách buông bỏ những muộn phiền. Để có được sự trưởng thành, ta phải chấp nhận những bài học từ đau khổ. Không có gì đến với ta mà không đòi hỏi một sự đánh đổi nào đó. Nhưng điều quan trọng không phải là ta mất gì, mà là ta đã học được gì từ những điều đã mất. Có một vị thiền sư từng nói: người hạnh phúc không phải là người có tất cả, mà là người biết trân trọng những gì mình đang có. Khi ta cứ mãi nhìn vào những gì đã mất, ta sẽ không thể tận hưởng những gì đang ở bên cạnh. Nhưng khi ta biết trân quý hiện tại, ta sẽ nhận ra rằng những gì ta có trong khoảnh khắc này mới thực sự là điều đáng giá nhất. Trong nhân gian, có người từng nói: mất đi một người không thuộc về ta chính là được lại chính mình. Đúng vậy, có những sự mất mát không phải là tổn thương, mà là sự giải thoát. Khi một người rời xa ta, có thể đó là duyên đã hết, là cơ hội để ta tìm thấy một con đường mới phù hợp hơn. Khi ta mất đi một điều gì đó, có thể đó là cách mà cuộc đời nhắc nhở ta rằng ta cần nhìn lại chính mình, cần thay đổi để trở nên tốt hơn. Vậy nên, trong cuộc đời này, đừng quá vui mừng khi đạt được, cũng đừng quá đau buồn khi mất đi. Mọi thứ đều là một phần của dòng chảy tự nhiên, đến rồi đi, hợp rồi tan. Hạnh phúc không nằm ở việc ta có bao nhiêu, mà nằm ở cách ta chấp nhận mọi thứ với một tâm thái nhẹ nhàng. Khi hiểu được điều đó, ta sẽ không còn bị trói buộc bởi những được mất hơn thua. Ta sẽ học được cách sống an nhiên giữa dòng đời, như cánh chim bay giữa bầu trời rộng lớn, tự do và không ràng buộc. Có một câu nói rất hay: càng cố giữ, càng mất; càng biết buông, càng được. Bởi vì đôi khi điều tuyệt vời nhất không nằm ở những gì ta có thể nắm giữ, mà nằm ở những gì ta dám buông tay. Cuộc sống là một hành trình dài, với muôn vàn cung bậc cảm xúc, nơi ta liên tục đối diện với những được và mất, niềm vui và nỗi buồn, hy vọng và thất vọng. Ta luôn khao khát hạnh phúc, nhưng liệu ta có thực sự hiểu bản chất của hạnh phúc? Ta cố gắng theo đuổi những điều mình cho là đáng giá, nhưng đôi khi đạt được rồi, ta lại không thấy thỏa mãn.
Ta sợ mất mát, nhưng chính những mất mát ấy lại mang đến cho ta những bài học quan trọng. Cuối cùng, điều quan trọng nhất không phải là ta có gì trong tay, mà là ta đã học được gì trên hành trình của chính mình. Khi nhìn lại, ta sẽ thấy rằng tất cả những gì ta trải qua đều là một phần tất yếu của cuộc sống. Có những niềm vui giúp ta thêm yêu đời, nhưng cũng có những nỗi buồn khiến ta trưởng thành. Có những điều ta theo đuổi bằng tất cả trái tim, nhưng đến một ngày nào đó, ta nhận ra rằng chúng chưa chắc đã mang lại cho ta sự bình yên. Có những thứ ta đánh mất, tưởng như là đau khổ, nhưng khi bước qua rồi, ta lại thấy đó là cơ hội để ta tìm được một con đường mới tốt đẹp hơn. Được và mất, hãy học cách chấp nhận. Cuộc sống là một dòng chảy không ngừng, và trong dòng chảy ấy không có gì là mãi mãi. Những gì ta có hôm nay có thể không còn ngày mai, và những gì ta nghĩ rằng đã mất đi có thể sẽ quay trở lại theo một cách khác. Khi ta biết chấp nhận quy luật này, ta sẽ không còn quá đau khổ trước những mất mát, cũng không quá kiêu hãnh khi có được. Đức Phật từng dạy, vạn vật trên thế gian đều là duyên hợp mà thành, đến lúc duyên tan, tất cả sẽ rời xa. Nếu hiểu được điều này, ta sẽ biết cách trân trọng hiện tại, sống một cách ý nghĩa mà không vướng bận quá nhiều vào quá khứ hay tương lai. Hạnh phúc không nằm ở sự theo đuổi, mà ở sự cảm nhận. Con người luôn khao khát hạnh phúc, nhưng càng cố tìm kiếm, ta lại càng thấy nó xa vời. Hạnh phúc không phải là một điểm đến, cũng không phải là thứ ta có thể nắm giữ mãi mãi. Nó là một khoảnh khắc, là sự cảm nhận từ bên trong. Ta có thể có tất cả mọi thứ trên đời, nhưng nếu lòng ta luôn bất an, hạnh phúc cũng trở thành một thứ xa xỉ. Nhưng nếu ta biết hài lòng với những gì mình đang có, biết trân quý từng khoảnh khắc, thì dù trong hoàn cảnh nào, ta cũng sẽ tìm thấy niềm vui. Cảm xúc là một phần của con người, hãy lắng nghe chúng. Mọi cung bậc cảm xúc đều có ý nghĩa riêng. Niềm vui giúp ta thêm yêu đời, nỗi buồn giúp ta sâu sắc hơn. Sự giận dữ nhắc nhở ta về những giới hạn, còn nỗi đau giúp ta hiểu rõ hơn về chính mình. Nếu ta cứ mãi chạy trốn cảm xúc, ta sẽ không bao giờ thực sự hiểu bản thân. Thay vì sợ hãi hay cố gắng kiểm soát, hãy học cách lắng nghe và chấp nhận chúng. Khi ta thấu hiểu cảm xúc của mình, ta sẽ không còn bị cuốn theo chúng, mà sẽ biết cách sử dụng chúng để sống một cuộc đời cân bằng hơn. Cái giá của hạnh phúc không có gì là miễn phí. Mọi thứ trên đời đều có cái giá của nó, kể cả hạnh phúc. Để có được một điều gì đó, ta luôn phải đánh đổi một điều khác. Muốn có sự tự do, ta phải buông bỏ những ràng buộc. Muốn có một cuộc sống ý nghĩa, ta phải học cách vượt qua những khó khăn. Muốn có bình yên, ta phải biết chấp nhận những gì không thể thay đổi. Không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc mà không có thử thách. Nhưng nếu ta đủ dũng cảm để bước đi, ta sẽ nhận ra rằng mọi nỗ lực đều xứng đáng. Mặt tối của niềm vui, đừng để bị lừa dối bởi vẻ ngoài. Không phải lúc nào niềm vui cũng thực sự mang lại hạnh phúc. Đôi khi, những gì ta nghĩ là hạnh phúc lại chính là nguyên nhân khiến ta đau khổ về sau. Ta có thể vui mừng khi đạt được danh vọng, nhưng rồi lại lo sợ mất đi. Ta có thể hạnh phúc khi có được tình yêu, nhưng rồi lại dằn vặt vì những kỳ vọng không thành. Ta có thể tận hưởng những thú vui trước mắt, nhưng rồi nhận ra rằng chúng chỉ mang lại cảm giác trống rỗng. Vì vậy, đừng để bản thân bị lừa dối bởi những niềm vui nhất thời. Hãy tự hỏi, niềm vui này có thực sự bền vững không? Nó có mang lại sự bình yên cho tâm hồn ta không? Vậy, sau tất cả, điều quan trọng nhất chính là thái độ của ta đối với cuộc sống. Khi ta biết chấp nhận những điều không thể thay đổi, ta sẽ không còn đau khổ vì mất mát. Khi ta biết trân trọng những gì đang có, ta sẽ không còn phải mãi miết chạy theo những điều xa vời. Khi ta hiểu rằng hạnh phúc không phải là sự theo đuổi, mà là sự cảm nhận, ta sẽ tìm thấy niềm vui ngay trong chính hiện tại. Cuộc sống không phải là một bài toán để ta đi tìm đáp án đúng sai, mà là một bức tranh đầy màu sắc, nơi mỗi người tự vẽ lên câu chuyện của chính mình. Có những lúc bức tranh ấy sẽ rực rỡ, nhưng cũng có lúc nó nhuốm màu u ám. Nhưng điều quan trọng là ta có dám tiếp tục vẽ, có dám chấp nhận những gam màu tối để làm nền cho những sắc màu tươi sáng hơn không? Một ngày nào đó, khi ta nhìn lại, ta sẽ thấy rằng tất cả những gì ta từng trải qua đều có ý nghĩa. Những được và mất, niềm vui và nỗi buồn, tất cả đều là những mảnh ghép tạo nên con người ta hôm nay. Và khi hiểu được điều đó,
ta sẽ không còn tiếc nuối, không còn hối hận. Ta sẽ chỉ mỉm cười và tiếp tục bước đi, bởi vì ta biết rằng mỗi khoảnh khắc của cuộc đời này, dù là vui hay buồn, đều là một món quà đáng trân trọng. Chúng tôi rất vui khi các bạn quay trở lại với kênh Cổ Nhân Xưa. Rất hy vọng rằng bạn sẽ thích nội dung này và cho chúng tôi một like và một lượt chia sẻ nội dung này cho người thân và bạn bè cùng xem, để video được lan tỏa rộng rãi hơn. Chúc các bạn được an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.